Thân chào cả nhà, không nên xem chùa đâu đó. Nhớ đăng ký, like, comment để ủng hộ team nha. Trước khi tận thế xảy ra, bạn trai tôi sống lại. Anh ta điên cuồng tích trữ hàng hóa, chỉ chờ tận thế đến, rồi dắt Tiểu Tam sống sung sướng, ăn ngon. Nhưng tận thế lại không xảy ra, vì tôi cũng sống lại. Tôi báo tin về tận thế cho nhà nước vào buổi tiệc ở Thanh Hải. Thế giới được bình yên, còn bạn trai thì tán gia bại sản, bị dân cho vay nặng lãi truy đuổi. Kiếp trước, bạn trai và Tiểu Tam vì muốn thoát thân mà đẩy tôi vào giữa bầy xác sống. Nhìn thấy nụ cười may mắn thoát nạn của bọn họ, tôi cố chịu đựng cơn đau xé thịt do bị cắn, gắng gượng dùng chút ý thức cuối cùng, liều mình đuổi theo họ, cắn cho mỗi đứa một cái, và thế là cả ba chúng tôi đều trở thành xác sống. Một tiếng sét vang ngoài cửa sổ, tôi bất ngờ tỉnh lại. Phát hiện mình đang nằm trên giường lớn trong phòng ngủ, ấm áp và mềm mại. An toàn, chẳng lẽ chỉ là một cơn ác mộng? Tôi vẫn còn run sợ, đưa tay sờ cổ, như thế vẫn còn cảm giác bị xác sống cắn xé đau nhói. Đúng lúc đó, điện thoại bỗng reo lên, gọi đến là Trịnh Hạo Nhiên. Bạn trai tôi. Tôi bắt máy. Tiểu Vũ, chúng ta bàn lại chuyện xính lễ được không? 188.000 thật sự nhiều quá. Tôi giật mình. Trong giấc mơ cũng có chuyện này. Trịnh Hạo Nhiên nói nhà anh ta không thể lo đủ tiền, hỏi tôi có thể giảm xính lễ xuống còn 80.000 được không? Chẳng lẽ đó không phải là ác mộng? Tôi thực sự đã bị Trịnh Hạo Nhiên hại chết rồi sống lại. Nhà anh thực sự không có nhiều tiền vậy. Xính lễ có thể miễn được không? Chúng ta cưới chay nhé. Tim tôi lập tức như bị bóp nghẹt. Lời nói lần này khác với kiếp trước. Chẳng lẽ anh ta cũng đã sống lại? Cút đi, tôi mù mới đi lấy anh. Chỉ một đĩa khoai tây chiên trong 8 tệ mà cũng dám ngoại tình. Được thôi. Xính lễ hay gì cũng không quan trọng, chỉ cần chúng ta cùng nhau sống tốt là được. Y chang lời nói ở kiếp trước, không khác một chữ nào, chủ yếu là phải thận trọng. Kiếp trước tôi với anh ta từng có mối quan hệ sống chết. Cả hai còn hận đến mức chỉ muốn đâm chết nhau. Đâu anh ta phát hiện tôi đã sống lại. Tôi không muốn xảy ra chuyện ngoài ý muốn. Trịnh Hạo Nhiên nghe được câu trả lời quen thuộc, dường như thở phào nhẹ nhõm, nói vài câu ngọt ngào với tôi, rồi cúp máy. Tôi vội vàng mở lịch, xem thử ngày tháng. Còn 3 ngày nữa là tận thế bắt đầu, thời gian rất gấp. Tôi lập tức mở trình duyệt, tìm kiếm tin tức về người bệnh sốt cao, nhanh chóng đọc lướt qua. Sau đó trang bị kỹ càng, đến một bốt điện thoại công cộng. Gọi đến số 110, anh Lô, tôi muốn báo Á. Có người nghi ngờ sử dụng và buôn bán ma túy, cảnh sát của Nhiên rất quan tâm. Họ hỏi kỹ thông tin của người liên quan. Dựa vào trí nhớ cực tốt, tôi nhớ lại một ca điển hình trong thành phố. Là Vương Mời Cường ở tòa 19 khu dân cư Kim Viện. Vương Mời Cường là lập trình viên làm việc từ sáng tới khuya. Ban đầu nhiễm virus xác sống triệu chứng còn nhẹ. Anh ta tưởng chỉ là cảm vặt nên không để ý. Về sau virus phát tác gây sốt cao đau đầu. Chóng mặt phản ứng chậm, anh ta nghĩ do tăng ca. Vẫn chẳng để tâm. Cho đến tối hôm đó, anh ta đột ngột ngã gục trong nhà. Máu chảy ra từ mắt mũi tai miệng. Vợ lập tức gọi xe cấp cứu. Nhưng anh ta lại bất ngờ đứng dậy cắn đứt cổ vợ. Hàng xóm nghe thấy tiếng hét gọi báo cảnh sát. Nhưng cả bác sĩ và cảnh sát đến hiện trường đều không sống sót. Lúc đầu, mọi người tưởng đây chỉ là một vụ việc bi thảm. Cho đến khi virus bùng phát liên tục, kéo mọi người vào cuộc. Cảnh sát nghiêm túc ghi lại manh mối. Tôi nhắc thêm, tên buôn ma túy có thể đã nhiễm HIV, phải chuẩn bị phòng hộ kỹ càng. Người nghiện có thể rất hung dữ, dễ tấn công. Tốt nhất là dùng dây hoặc gì đó trói tay hạn chế hành động của anh ta. Chị tổng đài khẽ cười, rồi hỏi tên và cách liên lạc của tôi. Tôi thuận miệng đáp là người dân Triều Dương. Báo án xong tôi vội vàng đến siêu thị. Tuy đã báo cho nhà nước, nhưng để cẩn thận, tôi định chuẩn bị cả hai phương án, mua thêm chút vật dụng cần thiết. Trên đường tôi gọi cho bố mẹ, dặn họ tích trữ thêm ít đồ ăn đồ dùng. Mấy ngày này hạn chế ra ngoài, họ sống ở quê, nhà lại có vườn rau, nên tôi cũng không quá lo. Tôi kiểm tra số dư trong tài khoản, vẫn còn hơn 10.000. Tiết kiệm một chút thì đủ sống vài tháng. Tôi đi khắp siêu thị lựa chọn. Mua 20 cân thịt đông lạnh, mua thêm cũng không để vừa tủ lạnh. Trứng tôi mua vài vỉ, có thể bảo quản ở nhiệt độ thường trong 1 tháng. Rau mua vài cân, trái cây dễ hỏng, chỉ mua ít quýt. Còn lại là bưởi với táo, những loại để được lâu. Gạo, mì, dầu, đậu thì có thể mua nhiều chút. Nhưng phòng trọ của tôi chỉ hơn 10 mét vuông, mua nhiều quá cũng không có chỗ để. Tôi còn mua thêm mấy hộp thịt hộp, bánh quy né, mì gói với nước khoáng. Gia vị rồi còn muốn mua cơm tự nấu. Nhưng thứ này đắt quá, không đáng tiền cho lắm, thà ăn rau nhiều còn hơn. Lúc tính tiền cô Thu Ngân cười hỏi mua nhiều vậy. Chuẩn bị cho tận thế à? Tôi gật đầu đúng vậy. Cô cũng nên chuẩn bị đi, tổng cộng hết hơn 9.000. Cũng may chưa vượt quá ngân sách. Tôi rút điện thoại ra quét mã thanh toán. Kết quả nghe một tiếng đinh một cái, giọng điện tử lạnh lùng vang lên. Số dư tài khoản không đủ. Cô Thu Ngân nhìn tôi đầy nghi ngờ.
Tôi toát mồ hôi lạnh. Tôi vội kiểm tra tin nhắn ngân hàng. Phát hiện nửa tiếng trước có giao dịch rút 11.290 tệ. Số dư còn 0,23 tệ là Trịnh Hạo Nhiên. Tôi tức đến mức run người, lập tức gọi điện cho anh ta. Máy bận. Vẫn báo bận. Người phía sau xếp hàng tính tiền bắt đầu xôn xao, liên tục giục tôi. Tôi luống cuống không biết phải làm sao. Đột nhiên WeChat hiện tin nhắn bạn thân rủ tôi đi ăn lẩu. Tôi như vớ được cọng rơm cứu mạng, lập tức hỏi cô ấy có thể cho tôi mượn 10.000 không. Cô ấy không nói gì chuyển khoản ngay. Tôi lập tức nhận được tiền, quét mã thanh toán. Cô thu ngân lại mỉm cười, hỏi tôi có cần giao hàng tận nhà không. Tôi gật đầu đọc địa chỉ của bạn thân. Buổi chiều nguy hiểm nhưng may mà không có gì xảy ra. Tôi thở phào nhẹ nhõm. Bỗng điện thoại reo lên. Tôi tưởng Trịnh Hạo Nhiên gọi lại. Đang định chửi một trận cho hả giận, không ngờ lại là cuộc gọi video từ bạn thân. Cô ấy cười hì hì nói: "Nãy quên xác minh xem có đúng là bạn mình không. Cậu nói công chúa chuyển khoản đi." Lại được nhìn thấy khuôn mặt xinh đẹp quen thuộc ấy, mắt tôi cay cay. Nước mắt rơi xuống, kiếp trước lúc xác sống tràn ra, bạn thân tôi không có gì tích trữ, cuối cùng bị chết đói. Bảo cậu gọi một tiếng công chúa thôi, cậu không cần khóc đến mức vậy chứ. Tôi lau nước mắt mắng lại. Chuyển khoản xong mới nhớ phải xác minh. Cậu đúng là đầu óc có vấn đề. Tôi đã chuyển đồ đến nhà cậu rồi, về dọn dẹp đi. Đợt này tớ ở tạm nhà cậu. Bạn thân nhìn đống đồ chất cao như núi ngoài cửa, miệng há thành hình chữ O. Lại sắp phong tỏa thành phố nữa à? Tôi khiêng đồ vào nhà đáp. Cậu cũng đừng đứng không, rót cho tớ ly nước đi. Chúng tôi phân loại vật phẩm xếp gọn gàng. Hơn 1 tiếng sau mới dọn dẹp xong, đói đến mức bụng réo ngục. Bạn thân kéo tôi đi ăn lẩu. Đây là bữa ăn no đầu tiên của tôi. Sau mấy tháng chịu đói trong tận thế, ăn xong bạn thân đi dạo phố mua sắm. Tôi lấy khẩu trang và mũ lưỡi chai từ trong túi ra, đến trước buồng điện thoại công cộng. Anh Lô, chào anh, tôi là người dân Triều Dương. Trong điện thoại im lặng vài giây, giọng điện thoại viên bị cắt ngang, thay bằng một giọng nam nghiêm nghị. Chào cô, Vương Đông Cường có triệu chứng biến dị đáng ngờ. Có phải cô biết điều gì không? Là một loại bệnh truyền nhiễm cực mạnh, virus có thể xuyên qua hàng rào máu não, ảnh hưởng đến hệ thần kinh trung ương, khiến người ta tấn công sinh vật sống, lây lan virus qua nước bọt. Chúng không có cảm giác đau, sức phá hoại rất lớn. Điểm yếu duy nhất là bộ não. Vương Đông Cường không phải trường hợp cá biệt, có rất nhiều người đang trong giai đoạn tiền phát bệnh, nhìn bên ngoài giống người bình thường, vẫn đi làm đi học, ăn uống sinh hoạt. Nếu đột ngột phát bệnh ở nơi công cộng, sẽ gây hoảng loạn và bạo loạn quy mô lớn, dẫn đến lây nhiễm hàng loạt, hậu quả không thể tưởng tượng. Giọng nói bên kia vô cùng nghiêm trọng, chúng tôi sẽ tăng cường kiểm soát, nhưng các biện pháp thông thường không hiệu quả. Đây không phải bệnh truyền nhiễm bình thường, mà là virus kích thích hành sáu ăn thịt người. Chúng tôi hiểu sự lo lắng của cô, nhưng y tế là huyết mạch kinh tế của cả nước. Tôi vội vàng nói, tối nay khu dân cư Phú Hoa, khu Lục Thủy, Gia Viên, Địa Lam, Hoa Đình sẽ có người phát bệnh. Ngày mai trường trung học số 17, Bệnh viện Nhân dân thành phố, tòa nhà Ngân Ưng, Đại học Tài chính và Đại học Kỹ thuật sẽ lần lượt bùng phát nhỏ lẻ. Tối mai tuyến tàu điện ngầm số 3, số 4 và số 7 sẽ bùng phát quy mô lớn toàn diện. Ngày kia cả thành phố sẽ sụp đổ. 3 ngày sau cả nước trở thành địa ngục. Đối phương im lặng một lúc, rồi nói cảm ơn vì đã cung cấp thông tin. Chúng tôi sẽ xác minh. Gọi xong điện thoại tôi lòng nặng trĩu. Đi ngang hiệu thuốc, thu tiện mua ít thuốc thông dụng và vitamin. Dùng hết mấy trăm tệ trong ví WeChat. Về nhà tôi bật máy tính, đăng bài cảnh báo tận thế lên nhiều trang mạng. Tường thuật chi tiết sự kiện ở tòa nhà văn phòng, siêu thị tàu điện, khu dân cư và các biện pháp phòng tránh xác sống. Liệt kê danh sách vật tư cần thiết khi ở nhà. Nửa tiếng sau bài viết, chỉ có 21 lượt xem, hoàn toàn không ai quan tâm. Lúc này bạn thân mang nhiều đồ về. Tớ mua nước ngọt, Sinac, sữa chua, cà phê, kem, thịt, rau, mua chung theo nhóm tòa nhà, ăn đồ tươi. Cả tòa nhà. Đúng vậy, lần trước phong tỏa nhờ trưởng tòa mua đồ hộ. Bạn thân lấy điện thoại cho tôi xem tin nhắn. Gửi tới tòa 7, nghe nói sắp phong tỏa. Có thể mua ít đồ ăn không? Chưa nhận được tin này. Cậu nghe đâu vậy? Lại phải tranh mua đồ. Tôi đang làm thêm đây. Chắc mua không kịp. Đúng rồi, Tiểu Vũ. Cậu nghe tin ở Phong Thành từ đâu? Trên mạng nói. Tớ mở bài viết cho cậu xem. Bạn thân nói diễn viên chính. Phim sinh hóa khủng hoảng, thật hay giả thế? Thật mà, không ai để ý. Cũng chẳng ai tin. Phải mua thủy quân mới được. Tôi dùng nick hâm mộ bạn thân mua thủy quân.
đăng vào phần bình luận một video quay lén. Trong đó một người đàn ông đột nhiên biến dị. Ông người bị thương chạy, được cảnh sát và y tế kiểm soát kịp thời. Người đàn ông há miệng. Hình dạng rất đáng sợ, nhìn giống xác sống, y hệt trong phim. Ai cũng biết, khi bạn phát hiện một con zombie, thực ra, đáng sợ thật đấy. Ngày mai tôi không dám đi làm nữa, mọi người nên tích trữ đồ ăn nhiều hơn, cũng nên hạn chế ra ngoài đi. Tôi hài lòng nhìn đội thủy quân đang tạo độ hắt giả trong phần bình luận. Sau đó theo chỉ dẫn của bạn thân lại mua thêm một gói quảng cáo. Rất nhiều người thật tò mò bấm vào xem, rõ ràng là bị kích động rồi. Có người biến thành xác sống thật à? Nói đi, lần này là để bán cái gì? Nông sản tồn kho, giúp đỡ với. Nhìn định vị là bệnh viện, xét nghiệm nước tiểu, bằng chứng xác thực. Anh em à, hắt lên rồi. Thủy quân vẫn bền bỉ tẩy não. Người ngoài vì tò mò cũng nhấp vào xem. Đột nhiên có người nói vãi. Ở khu dân cư Phú Hoa có người giống hệt như trong clip, giờ bị cảnh sát áp tải lên xe cứu thương rồi. Tôi cũng thấy, khu dân cư Lan Hoa Đình cũng vừa thấy trong Girl giúp cư dân. Cũng lướt được bài cảnh báo tận thế đó. Mô tả zombie của bạn y chang như vậy luôn. Không lẽ thật sự xác tận thế? Lượt xem bài viết bỗng tăng vọt. Leo thẳng lên hot search. Bạn thân lo lắng. Tiểu Vũ, mấy con xác sống cậu nói là thật à? Tôi gật đầu. An ủi cô ấy đừng sợ. Có tớ đây mà. Cậu tốt nhất là nói thật đấy. Giờ đã hơn 500 lượt chia sẻ rồi. Nếu là tung tin thất thiệt là bị bắt đó. Bình luận cũng vượt ngưỡng 1000 rồi. Một vài người bắt đầu hoảng loạn. Phần lớn vẫn đang hỏng hớt. Tôi lại ra tay. Mua thêm một đợt thủy quân nữa. Hết nhân lực rồi. Còn lại đành nghe theo ý trời thôi. Nửa đêm bị cô ấy đánh thức. Tiểu Vũ, cậu vẫn chưa ngủ đúng không? Vẻ mặt bạn thân rất nghiêm trọng. Tớ chợt nghĩ nếu zombie đâm vào cửa. Cửa nhà mình cũng không chắc chắn gì cả. Cả tòa có mấy trăm người. Lỡ xuất hiện vài con zombie thì sao? Tôi nhớ lại kết trước. Trong hành lang lúc nào cũng có zombie lảng vảng. Chúng tôi ở trong nhà phát ra một chút tiếng động là bọn zombie lập tức hưng phấn đâm rầm rầm vào cửa. Sắt suýt nữa bị phá nát. Tôi thật sự không muốn trải qua những ngày sống trong nơm nớp lo sợ, nhưng cũng chẳng còn cách nào. Thời gian quá gấp, không đủ để sửa sang lại nhà. Hay là chúng ta chuyển đến biệt thự nhà tớ đi. Chỗ đó là ngoại ông. Ít người thì zombie cũng ít hơn. Với lại nhà to hơn, có thể chứa được nhiều đồ hơn. Còn có cả một khu vườn lớn. Bố mẹ tớ trồng rau ở đó. Dù có ở 3 đến 5 năm cũng không sao. Tôi càng nghe mắt càng sáng lên, chỉ muốn thu dọn đồ đạc đi ngay lập tức. Bạn thân cũng càng nói càng hăng. Vừa nói vừa mở camera giám sát từ xa, định lên kế hoạch sắp xếp phòng trước. Vì trước đây nuôi mèo, nên trong biệt thự lắp camera khắp nơi. Chết tiệt, có người vào biệt thự rồi. Tôi ghé lại xem, nghiến răng tức tối. Là Trịnh Hạo Nhiên. Giữa đêm khuya mà biệt thự sáng trưng, một đám công nhân đang tất bật làm việc. Một nhóm thì lắp kính chống nổ và cửa sổ chống trộm 3 lớp. Một nhóm khác thì lắp pin năng lượng mặt trời. Có nhóm đang lắp đặt bồn chứa và máy lọc nước. Một nhóm nữa thì khuân vác số lượng lớn vật tư. Trịnh Hạo Nhiên đứng một bên chỉ tay 5 ngón, ra lệnh lia lịa. Trong lòng anh ta là cô bồ nhí trang điểm đầy lẹt tên Lâm Nhã. Hai người ôm ôm ấp ấp, dạo một vòng quanh biệt thự, cuối cùng ngả người trên chiếc giường lớn sang trọng. Lâm Nhã làm nũng, nằm trên ngực anh ta thì thầm. Ghét ghê, anh có biệt thự to như vậy mà chưa từng nói với em nha. Đống vật tư này cũng tốn cả triệu ấy nhỉ. Hóa ra anh giàu vậy cơ à. Trịnh Hạo Nhiên cười đắc ý, ngực rung lên, thấp giọng khiêm tốn để tránh bị dòm ngó thôi mà. Lâm Nhã đảo mắt nói vợ sắp cưới của anh biết chuyện này không? Trịnh Hạo Nhiên cười khẩy, cô ta ngu lắm. Cô ta thì biết được cái gì chứ? Vậy sao anh còn cưới cô ta? Cô ta có thể làm giúp việc cho tụi mình mà. Nếu không có cô ta, thì ai giặt đồ, nấu cơm, dọn vệ sinh cho tụi mình. Mướn người giúp việc còn tốn tiền nữa. Dư Tiểu Vũ còn sẵn sàng bỏ tiền ra kia. Nội ý danh của em, bóng bay vị dâu của em, phong suite sang trọng này đều là tiền của Dư Tiểu Vũ. Ghi âm chói tai phát ra khiến ai nấy bàng hoàng. Cô bạn thân nhìn tôi lo lắng. Tôi bình tĩnh, không gợn cảm xúc, bởi vì những gì anh ta nói đều là thật. Kiếp trước đúng là tôi đã hầu hạ hai người họ như vậy. Lúc đó Trịnh Hạo Nhiên gọi điện than nghèo kể khổ, năn nỉ tôi giảm sính lễ 100.000. Thật ra là để kịp gom đủ tiền đặt cọc trước hôn lễ, âm thầm mua nhà mà không ghi tên tôi. Nghe nói đã mua được nhà rồi, tôi mừng rỡ, mua một đống đồ ăn đến, tính nấu bữa tối thịnh soạn để ăn mừng. Không ngờ vừa mở cửa, đã thấy Trịnh Hạo Nhiên và Lâm Nhã quần áo xộc xệch, quấn chặt lấy nhau. Tôi gào khóc, đánh mắng. Đến khi tỉnh lại, bên ngoài đã đẩy giấy zombie bao vây cả khu, khiến ba chúng tôi kẹt lại không ra được. Tôi thân cô thế cô, không địch lại hai người. Vì ép làm việc nhà, nấu ăn, kinh khủng thật. Màn hình tiếp tục phát. Lâm Nhã cười khúc khích, táo bạo luồn tay vào thắt lưng Trịnh Hạo Nhiên. Còn có chuyện kích thích hơn nữa cơ, hai người không kìm được, cởi sạch quần áo.
lập tức quấn lấy nhau. Có người tố cáo các người xâm nhập trái phép. Tôi gọi cảnh sát, vừa đến là đụng ngay cảnh giới hạn. Sợ đến mức cảnh sát phải lùi lại. Lâm Nhã hét toáng lên, cuống quýt kéo tấm ga trải giường che lại, hoảng loạn nhìn hai cảnh sát xông vào. Và nhóm công nhân đang tò mò hóng chuyện, cùng với bạn thân đang tức giận và tôi đang trợn mắt. Cảnh sát rõ ràng đã từng thấy nhiều cảnh không thay đổi, vẫn rất bình tĩnh. Mời hai người đi theo chúng tôi. Cơ thể Trịnh Hạo Nhiên lảo đảo, mặt anh ta mèo mó, khó khăn nghiến răng bật ra mấy chữ không đi được. Kẹt rồi. Kẹt rồi ư? Cảnh sát bỗng khựng lại. Lớp mặt nạ điềm tĩnh cũng sụp đổ. Trời đất tổ tông ơi, người thành phố chơi bạo thiệt. Cảnh sát lập tức gọi xe cứu thương. Gã cha nam và tiểu tam được bọc trong ga giường, khiêng vào phòng cấp cứu. Dọc đường đi, ai cũng trợn mắt nhìn. Má ơi, tin lớn quá trời. Nửa đêm đi chuyến nước mà thấy được cảnh này, đáng lắm. Giới trẻ giờ động tí là vào viện luôn. Hiện muốn xịu, trời ơi trời ơi. Còn có cả cảnh sát đi theo kìa. Hình như là bị bắt gian tại trận. Kích thích quá. Trịnh Hạo Nhiên và Lâm Nhã cúi gằm mặt, hai tay bịt kín mặt. Cô bạn thân điên cùng chụp ảnh, vừa cầm điện thoại vừa gõ lia lịa, chia sẻ tin hát không chút ngại ngần cho mọi người. Từ nay có chuyện để tám lúc ăn cơm rồi. Tôi có thể kể chuyện này suốt đời cũng không chán. Bắt gian thật sự quá vui. Lần sau nhất định phải tham gia tiếp. Tôi mỉm cười. Tổng hợp bản, báo cáo ngoại tình của Trịnh Hạo Nhiên, kèm theo cả ảnh hiện trường bắt gian, đăng hết lên vòng bạn bè dậy sóng. Chỉ trong 10 phút, lượt thích và bình luận tăng vọt. Tôi và Trịnh Hạo Nhiên từng là bạn học, gặp gỡ gia đình hai bên, đính hôn, cho nên rất nhiều người quan tâm. Bố mẹ tôi lập tức gọi điện hỏi tình hình. Vài người bạn cũng nhắn riêng an ủi tôi. Bố mẹ Trịnh Hạo Nhiên thì tức phát điên, yêu cầu tôi lập tức gỡ bài. Trịnh Hạo Nhiên cố gắng thuyết phục tôi rằng chuyện xấu hổ, đừng để lộ ra ngoài. Đám bạn của anh ta thì bảo đàn ông mà, ai chẳng có lúc sai. Không cần phải chấp nhận như vậy đâu. Làm lớn chuyện chẳng được gì cả. Tôi chụp màn hình rồi gửi cho bạn gái của anh ta. Chưa đầy 2 phút, anh ta cũng bị đá. Tiếp theo là nhóm lớp, nhóm khối, nhóm cựu sinh viên, nhóm đồng nghiệp, nhóm đồng hương vân vân. Đều xuất hiện một fan tên là trai đều ăn bám, ghi lại toàn bộ vụ ngoại tình, ghi lại chuyện Trịnh Hạo Nhiên giả nghèo không đưa sính lễ, ngược lại còn lấy tiền vợ chưa cưới nuôi bổ nhí, lén lút vào biệt thự của người khác để ngoại tình, bị bắt gian tại trận đến mức co giật, cuối cùng được cảnh sát đích thân đưa vào viện. Ngôn từ sống động, nội dung chi tiết. Tôi liếc nhìn bạn thân, cô ấy nở nụ cười đắc ý, yên tâm không có chỗ nào nhạy cảm bị lộ. Không tính là phát tán nội dung đồi trụy. Khi Trịnh Hạo Nhiên và Lâm Nhã ra khỏi phòng cấp cứu, làm bộ làm tịch mặc lại quần áo, nhưng họ không biết đã bị bóc trần mấy lớp da. Danh tiếng đã hoàn toàn sụp đổ. Tại đồn cảnh sát, Lâm Nhã vừa thấy điện thoại liền phát điên Dư Tiểu Vũ. Con tiện nhân này, ai cho cô đăng lên, cô dựa vào đâu mà phát tán lung tung. Cô ta gào lên lao về phía tôi giơ tay định tát. Tôi nhanh chóng né tránh. Cảnh sát phản ứng nhanh chặn lại. Ở trong đồn còn dám đánh người. Lâm Nhã bị cảnh sát khống chế, mắt đỏ rực, trừng trừng nhìn tôi nói cô là đồ đàn bà độc ác. Cô sẽ không được chết tử tế. Tôi chết hay không chưa biết, nhưng hai người thì tiêu rồi. Trịnh Hạo Nhiên nhìn chằm chằm điện thoại. Anh ta vốn rất sĩ diện, mỗi ngày đi làm đều phải sấy tóc vuốt keo, không ăn diện chỉnh tề thì không ra khỏi nhà. Nhưng bây giờ ảnh khỏa thân lộ mông đã lan truyền khắp nơi. Trịnh Hạo Nhiên mặt mày xám xịt, lồng ngực phập phồng dữ dội, cuối cùng vì nghẹn thở mà ngất xỉu tại chỗ. Lâm Nhã lao tới, hai tay vung lên tát liên tiếp vào mặt anh ta. Anh nói gì đi chứ chồng ơi. Trịnh Hạo Nhiên tỉnh lại, mặt mũi bầm dập, yếu ớt giơ tay lên. Anh tỉnh rồi đừng tát nữa. Tôi dội cả chai nước suối lên mặt anh ta. Lâm Nhã ngồi dưới đất gào khóc. Hu, tôi biết phải làm sao đây. Tôi không muốn làm người nữa. Trịnh Hạo Nhiên lau mặt, đưa tay bịt miệng Lâm Nhã, ghé tai nói mấy câu. Tiếng khóc của Lâm Nhã đột nhiên dừng lại. Cô ta ngẩng mặt lên, lộ ra nụ cười khinh bỉ. Tôi nhớn mày nhìn đầy hứng thú. Trịnh Hạo Nhiên chật vật đứng dậy, tiến đến chỗ tôi nói Tiểu Vũ, chuyện không như em nghĩ đâu. Em bảo Lưu Đình Đình rút đơn kiện đi, nói là chỉ là bạn bè, hiểu lầm thôi. Tôi hỏi lại hiểu lầm chỗ nào. Tiểu Vũ, anh nói thật với em, tận thế sắp đến rồi, tất cả những gì anh làm đều vì em. Lưu Đình Đình vài ngày nữa là chết. Biệt thự đó chẳng phải là của chúng ta sao? Anh chỉ đến trước để sửa sang lại, cải tạo cho an toàn hơn thôi. Chuyển tiền của em là để mua vật tư, cũng là vì em thôi. Anh hao tâm tổn trí chỉ vì muốn hai ta sống sót trong tận thế. Không ngờ lại khiến em hiểu lầm. Giờ thời gian cấp bách, không thể lãng phí ở đồn công an. Nghe lời anh mau rút đơn kiện đi. Chúng ta về nhà sửa nhà ngay, không thì không kịp nữa. Tôi nhìn anh ta với ánh mắt khó tin. Thảo nào anh ta và Lâm Nhã bỗng nhiên bình tĩnh lại. Thì ra trong mắt họ,
Chúng tôi đều là người chết cả rồi. Anh ta nghĩ tận thế sẽ đến, trật tự sẽ sụp đổ, phạm pháp cũng chẳng phải trả giá gì. Tôi thật sự tò mò nếu tận thế không đến, xã hội vẫn vận hành bình thường, anh ta sẽ có vẻ mặt thế nào? Tận thế nguy hiểm như vậy. Anh cứ ở lại đây đi. Ngoan ngoãn mà bị tạm giam 15 ngày có ăn có uống có song sắt. Dù có xác sống đến cũng đảm bảo an toàn. Anh ta sốt ruột, định nói tiếp. Tôi giơ tay ngăn lại. Lúc Trịnh Hạo Nhiên bị cảnh sát đẩy đi, vẫn còn ngoái lại hét Dư Tiểu Vũ. Anh đã cho em cơ hội rồi. Giờ em không giúp anh, sau này có đói cũng đừng đến cầu xin anh. Tôi thật sự khâm phục anh ta, đến nước này rồi mà vẫn còn tự tin đến thế. Bạn thân kéo tôi bước nhanh ra ngoài, vừa bước ra khỏi sảnh lớn đồn cảnh sát. Một tiếng hét làm tôi và bạn thân giật mình lùi lại 3 bước. Có xác sống. Bên ngoài đen kịt, một đám người chen chúc. Là công nhân đến đòi lương Trịnh Hạo Nhiên. Ai ngờ lại bất ngờ biến dị. Một gã cao gầy đột nhiên ôm chặt, giữ chặt một chú to khỏe hơn, không chịu buông cổ ra. Đám đông bắt đầu náo loạn. Cảnh sát nghe tiếng la của chúng tôi, lập tức lao ra. Hai người giữ chặt vai cổ tên cao gầy. Mắt gã ta đỏ ngầu mở to, miệng chảy nước dãi. Hắn vươn cổ ra cắn loạn xạ, tay chân giãy giụa dữ dội, nhìn là biết sắp thoát khỏi khống chế của cảnh sát. Bạn thân tôi hét to, bắn vào đầu, bắn vào đầu. Ngay lúc hắn sắp thoát, cảnh sát vụt một gậy hạ gục hắn ngay tại chỗ. Bạn thân tôi gãi đầu. Cảnh sát cười với chúng tôi nói cô gái chơi game nhiều quá rồi. Não điều khiển cơ thể bằng điện sinh học, chưa có cái gậy nào không giải quyết được người cả. Tôi nhìn chú to khỏe đang nằm thở hổn hển dưới đất. Chú ấy bị lây nhiễm rồi, mau khống chế chú ấy. Đồn cảnh sát lại bận rộn. Tôi và bạn thân vật vã cả ngày, buồn ngủ rít cả mắt. Về đến nhà là ngủ như chết. Trời đã lên cao, tôi từ từ tỉnh dậy, cầm lấy phần ăn sáng KFC đủ cho cả tòa nhà, ngồi vào trước máy tính. Vừa nhìn thấy trang web, đồng tử tôi có rút lại. Từ khóa H tìm kiếm đầu tiên nổ tung. Chính quyền thành phố vừa đăng một thông báo. Gần đây, y tá phát hiện căn bệnh truyền nhiễm cấp tính không rõ nguyên nhân. Để ngăn chặn sự lây lan của virus, bảo vệ an toàn tính mạng cho người dân, bắt đầu từ ngày 17 tháng 10, y tá sẽ tiến hành phong tỏa. Khu dân cư trong vùng kiểm soát được quản lý đóng kín. Mọi người đều phải ở yên trong nhà. Tất cả doanh nghiệp sẽ làm việc tại nhà hoặc sản xuất nội bộ. Tôi cẩn thận đọc hết bản thông báo này. Phía dưới đã có mấy chục nghìn bình luận. Má ơi, có chuyện gì thế này? Phòng nhân sự gọi bảo tôi khỏi cần đi làm. Tôi còn tưởng mình bị sa thải. Hôm qua có thấy một bài đăng báo trước xác sống. Không lẽ là thật? Có khả năng cao, lớp tôi có người bỗng phát điên. Chạm ai là cắn người đó, hoàn toàn có lý do nghi ngờ là xác sống. Tôi vừa đọc bài cảnh báo tận thế. Mấy chỗ dự báo xác sống bùng phát đều trúng hết. Phong tỏa thành phố có khi liên quan bài đó thật. Virus mới bùng phát mà sao phong nhanh vậy được? Tiến trình lây lan của virus giống hệt kiếp trước. Nhưng khác ở chỗ, toàn bộ dân thành phố đã được sắp xếp về nhà theo từng đợt theo thời gian. Một người một phòng, cách ly tại nhà ngay lập tức, tránh được vụ bùng nổ ở ga tàu điện, vụ đại bạo phát xác sống lần đó. Nguồn gốc của tận thế sẽ bị dập tắt từ trong trứng nước. Quỹ đạo số phận dần lệch khỏi kiếp trước. Điện thoại tôi rung lên, là cuộc gọi từ bố mẹ. Bố mẹ vừa xem tin tức xong, sợ đến mức nói chuyện lắp bắp. Liên tục dặn tôi phải ở yên trong nhà không được ra ngoài. Hỏi tôi còn đồ ăn không? Nghe tôi nói ở nhà bạn thân có nhiều đồ ăn, mới yên tâm. Bạn thân tôi đến chiều mới tỉnh, rõ ràng là cũng thấy thông báo của Phong Thành. Máy bay đã bị ngưng bay rồi, bố mẹ tớ vẫn còn ở nước ngoài. Bạn thân lo lắng nhìn tôi. Tiểu Vũ, liệu ở nước ngoài có virus xác sống không? Chắc cô ấy cũng mơ hồ đoán ra chuyện tôi sống lại rồi. Bố mẹ cậu bây giờ đang ở đâu? Bạn thân vội nói một thị trấn nhỏ ở châu Âu. Tôi chưa từng nghe đến. Tôi suy nghĩ một chút. Người châu Âu ít. Dù có virus truyền cũng không nhanh. Bảo họ chuẩn bị thêm thức ăn. Ít ra ngoài thì chắc không vấn đề gì. Bạn thân định đi mua đồ ăn sáng rồi gọi điện. Cậu ấy vất vả mới liên hệ được với công ty du lịch. Yêu cầu hủy chuyến đi toàn bộ mọi người. Ở lại khách sạn chờ lệnh, mua nhiều thức ăn, thuốc men, đồ dùng sinh hoạt. Yêu cầu lạ kỳ như vậy, công ty du lịch đương nhiên không chịu nghe. Họ cãi nhau rất lâu. Cuối cùng bạn thân nhượng bộ, chỉ yêu cầu bố mẹ rút khỏi đoàn. Tiền đã đóng coi như mất trắng. Tối hôm đó bố mẹ bạn thân định vui vẻ chuẩn bị đi chơi, thì được báo đã rút khỏi đoàn rồi. Ồ, chuyện gì thế này? Mẹ Lưu gọi video. Bạn thân nhanh chóng tường thuật hết chuyện mấy ngày qua. Bố mẹ nhớ mua đồ ăn nhé. Thuê xe rồi tuyệt đối đừng ra ngoài. Tốt nhất khuyên bà Trương cùng cô Vương ở lại đó, chăm sóc lẫn nhau. Quần áo đã mua hết rồi, chỉ chờ chụp ảnh biển với bà Vương thôi.
Bạn thân sốt ruột nói được rồi. Chụp ảnh gấp gì mà gấp. Biển còn đó, có chạy được đâu. Nghe lời Đình Đình đi. Trốn qua đợt này đã. Về nước ra cửa hàng miễn thuế mua cho hai mẹ con vài cái túi. Mẹ Lưu cười rạng rỡ, lại gửi lời thoại cho bà Trương và cô Vương, giải thích rõ nguồn cơn vụ này. Giọng cô Vương vang lên qua loa. Trong nước có xác sống liên quan gì đến tụi mình? Quá hoảng loạn rồi. Không đi thì khỏi đi. Đừng làm mất thời gian của chúng tôi. Bà Trương hỏi gió rất lâu, lưỡng lự mấy giây, chọn cho cả nhà cùng ở lại. Lúc này sắp đến 8 giờ tối. Thời điểm đại dịch xác sống bùng phát kiếp trước. Ga tàu điện ngầm nơi xác sống bùng phát kiếp trước lúc này tối đen như mực, không một bóng người. Đường phố trống rỗng, mang chút lạnh lẽo, còn khu chung cư sáng đèn rực rỡ. Nhà nhà đều bật đèn sáng, theo yêu cầu chính phủ, cách ly mỗi người một phòng riêng. Dù có ai biến dị, cũng có thể kiểm soát thiệt hại tối thiểu. Luôn luôn trong giây phút căng thẳng, tôi cầm chuột, tay toát mồ hôi. Xác sống bùng phát có thể ngăn được không? Tận thế có thể thay đổi không? Tôi không ngừng làm mới trang. 10 phút trôi qua vẫn im lặng. 30 phút có thêm vài bài kêu cứu người thân. Có người đăng bài cầu cứu vì gặp biến dị. Cư dân mạng bảo họ mau báo cảnh sát. Một tiếng sau số bài cầu cứu tăng vọt. Người dùng tích cực chia sẻ. Kiểm soát vùng, hiệu quả ngăn chặn lây lan virus xác sống diện rộng. Ngăn xác sống lan ra ngoài từng gia đình. Tin nhắn cầu cứu tràn lan. Có người bắt đầu tổng hợp các khu vực cứu trợ, số điện thoại đường dây nóng. Xác sống biến dị đến quá bất ngờ. Mọi người không kịp trở tay, nhìn thấy người thân thân quen biến thành những quái vật cắn người. Người dân thống kê sơ bộ tổng số xác sống. Con số không phải lạnh lùng vô cảm, mà là những sinh mạng có máu có thịt. Là từng gia đình tan vỡ tán loạn. Vợ Vương Đông Cường đăng một video. Nức nở khóc nói nhà chưa trả hết nợ nhà. Bố mẹ chồng không có lương hưu, tôi cũng chưa có việc làm. Tất cả dựa vào chồng kiếm tiền nuôi gia đình. Chồng tôi làm việc cật lực tăng ca, sốt cũng không dám nghỉ để đi khám. Giờ anh ấy ngã bệnh rồi, cả nhà tôi làm sao sống nổi đây. Còn rất nhiều vì nhô tương tự như vậy. Xem mà lòng đau như cắt. Dù có được sống lại một lần nữa, tôi cũng không thể cứu được tất cả mọi người. Tôi tìm lại bài cảnh báo tận thế đó, lại bỏ tiền ra để quảng bá thêm lần nữa. Nguy hiểm đang đến gần, mong người khuất núi yên nghỉ. Người còn sống phải tự cứu mình. Nước bọt của xác sống chứa virus, có thể dùng mũ bảo hiểm xe điện, bao tải hoặc túi nan lăn. Dùng băng keo siêu dính để bịt đầu xác sống lại, tránh bị cắn. Xác sống trí tuệ suy giảm, không biết mở cửa, không biết leo trèo hay nhảy, có thể khóa riêng trong phòng. Hoặc dùng vật nặng chắn ngăn cách, giúp cứu trợ có thêm thời gian. Tôi liệt kê chi tiết các đặc điểm của xác sống. Cư dân mạng bỗng nhiên nhận ra điều quan trọng. Ôi trời ơi, cách trong bài này nhất định hiệu quả. Bạn trai tôi bị biến dị rồi. Lúc đó miệng anh ấy còn bị bịt băng keo. May mắn tôi đã dùng dây cho anh ấy lên ghế. Nếu không chắc tôi không thể đăng bài được. Các cách này có dễ thực hiện không? Tôi sẽ thử ngay. Cư dân mạng tích cực hành động, nhanh chóng có kết quả. Có xác sống trong hành lang, tôi dùng máy chạy bộ chặn cửa. Xác sống, mày cứ đến đây đi. Con nào đến là con đấy tiêu đời. Khu dân cư chúng tôi nhảy múa sôi động, bật nhạc lớn trên lầu. Xác sống tụ tập lại rồi bị lính cứu hỏa bắt hết. Con trai tôi thành xác sống sau không chịu làm bài tập. Các mẹ có cách nào không? Luật sư ơi, tôi muốn hỏi chút. Tôi và chồng đang trong thời gian nghĩ lại trước ly hôn. Bây giờ anh ấy lại thành xác sống. Tôi phải làm sao đây? Trên mạng thì lo sợ, các bài đăng hoảng loạn tuyệt vọng dần dần giảm đi. Tinh thần tự cường của người dân được thể hiện rõ. Nhiều người chọn tự cứu mình, không tiêu tốn quá nhiều lực lượng cảnh sát cũng có thể thở phào, có thể có hệ thống thống kê rõ ràng tình trạng của từng gia đình, mức độ nguy hiểm, rồi tiến hành cứu trợ lại một lần nữa. Tình hình dần dần khả quan hơn, bố mẹ Lưu ở nước ngoài cũng sống thoải mái. Trên điện thoại cười nói vui vẻ. Ngày thứ 7 kể từ khi Trịnh Hạo Nhiên và Lâm Nhã bị tạm giam, virus xác sống đã được kiểm soát bước đầu. Cảnh sát qua chính sách cách ly toàn dân tại nhà, từng người nhiễm bệnh được xử lý triệt để, những người sống sót cũng tự tìm ra cách chung sống và tự vệ với xác sống. Tại sao cô cứ đòi đi biệt thự? Giờ cả mạng đều đang truy nã chúng ta, thậm chí chỗ chữa bệnh chùi cũng không dám nhận. Mắt Trịnh Hạo Nhiên đỏ ngầu. Kể từ khi chuyện bị Tiểu Vũ biết, thẻ ngân hàng của anh ta bị đóng băng hoàn toàn. Bạn bè ngày xưa lần lượt chặn, bố mẹ cũng đe dọa cắt đứt quan hệ. Điều đáng sợ hơn là tin nhắn từ công ty đòi nợ liên tục hiện lên, đe dọa bán anh ta cho chợ đen lấy nội tạng. Im ngay, nếu không phải vì cô mua nhiều thứ thế kia. Tôi đã động đến tiền tiết kiệm của Tiểu Vũ rồi. Chưa dứt lời, 3 con xác sống từ bóng tối mò tới. Trịnh Hạo Nhiên đẩy Lâm Nhã ra định chạy, nhưng bị cô ta giữ chặt lấy ống quần. Cố giằng co thì xác sống đã tới sát gần. Trịnh Hạo Nhiên sờ vào con dao Thụy Sĩ giấu ở eo, không do dự đâm thẳng vào đùi Lâm Nhã. Tiếng la hét thu hút toàn bộ xác sống.
Anh ta tranh thủ lăn xuống nước, sau cái rãnh, tiếng thịt xé rách vang lên, cùng tiếng nguyền rủa điên cuồng. Trịnh Hạo Nhiên, anh không được chết tử tế. Khi anh ta bỏ ra khỏi cống lần nữa, bầu trời phía đông đã hửng sáng. Loa phát thanh thành phố đang phát liên tục, mời những người sống sót đến quảng trường nhân dân để tiêm vaccine. Trịnh Hạo Nhiên sờ tai còn một nửa, bỗng cười điên loạn. Xác sống tận thế gì chứ, chỉ là cái bẫy do con khốn tiểu Vũ đó bày ra mà thôi. Nếu tận thế không đến, thì mọi người cùng xuống địa ngục đi. 3 tiếng sau, người đàn ông toàn thân bốc mùi hôi thối cầm bom xăng tự chế, xông vào điểm tiêm vaccine. Chết hết đi. Ta không sống được thì chúng mày cũng đừng hòng. Lời nói rất giữa chừng. Đặc cảnh mặc đồ bảo hộ nổ súng bắn nát bom xăng. Xăng bắn tung tóe dính đầy người Trịnh Hạo Nhiên. Cả người lập tức thành của bóng đá. Thân thể cháy đen lăn trên mặt đất, cuối cùng ngã xuống lề đường. Kế toán tiết kiệm được tiền mai táng. Màn hình lớn quảng trường đang chiếu, người dân chất đống hoa thành núi, tưởng niệm những người tình nguyện cách ly để ngăn chặn sự lây lan của virus. Đột nhiên điện thoại rung lên, bố mẹ gửi ảnh vườn rau ở quê. Củ cải xanh mướt như giọt sương, thịt hun khói treo đầy giàn tre.